Ôi, sao hôm nay đại thành như thế này? Chúng con biết sư phụ sẽ đến. Mời ngồi. Sao hôm nay lại làm trang trọng dữ vậy? Để làm gì? Bánh kẹo thằng cha nhiều quá. Thảo nào. Hãy phân phát cho mọi người ăn đi. Dạ, dưới kia cũng có. Thì sư phụ ở đây có nhiều lắm. Bảo họ lấy thêm, không sao đâu. Bảo họ lấy thêm. Thêm nữa đi. Dùng khăn giấy. Lấy khăn giấy cũng được. Mỗi người lấy một nắm. Lấy nhiều một chút. Muốn lấy bao nhiêu thì cứ lấy. Hôm nay đây khá rộng rãi. Hôm nay có nhiều chỗ hả? Đồ gia trì thì phải để vào rổ đồ gia trì. Đó là đồ gia trì. Mấy người ở ngoài kia. Bảo mấy người ở ngoài kia vào ngồi phía sau. Đúng rồi. Đưa cho họ ăn. Nói họ lấy thêm. Không sao. Mang về nhà ăn. Có trẻ em ngoài kia. Cho họ một ít. Các em chưa ăn phải không? Tôi lo là họ đói. Mỗi người đến vào giờ khác nhau. Được rồi. Ngày mai còn nữa mà. Ngày mai sẽ còn nữa. Họ tự mua. Chà, thảo nào mọi người đến cộng tu. Bánh kẹo thằng cha nhiều quá. Thật náo nhiệt. Cháu chưa tắm bánh à? Em nhỏ có thọ tắm bánh chưa? Không phải. Cô đó có phải đồng tu không? Dạ, cô ấy là đồng tu. Cho cô ấy vào, không sao đâu. Khoan đã. Lo cho đứa trẻ. Con có hả? Dạ phải. Khi nào bé ồn quá thì phải bé ra ngoài. Lúc tọa thiền thì đừng cho bé vào. Nhưng khi tới đây thì không sao, bé có thể vào. Sao bé ngoài lạnh quá? Ăn không hết. Được, cho cũng được, không sao. Mai mua nữa không? Dạ, ngày mai không còn, hiểu rồi. Để đó cho ngày mai. Ngày mai phát cho mọi người. Cô ấy hỏi có thể lấy một ít mang về cho gia đình không? Đủ cho họ chưa? Nếu không đủ thì lấy thêm. Các thánh nhân người Đại Hàn. Hôm qua có một số người tôi chưa sờ đầu. Tại vì lúc truyền tâm ấn họ ngồi sát quá, tôi không bước vào được. Tôi vốn nhỏ người rồi.
사람이 조그마지만은 Vậy mà còn chen vào không được. 그래도 못 들어가겠다고. Bên trong đều là đồng tu hả? Dạ 저 phải. 안에는 다 옛날에 Bên ngoài có hộ pháp hả? Không có. Cần hộ pháp để làm gì? Có cần không? Hộ pháp vào hết chưa? Một số người còn chưa đến ha. Lái xe à? 다 들어왔나요? Lái xe. Đi lái xe nên chưa đến không? Dạ. Anh có thể đứng lên, nếu không sẽ bị họ chèn ép dẹp đó. 저희 발바닥으로 발바닥에 있을 거예요. 还有 Đây chính là 这 những 个 người 就是你们的所谓的恩人呐、 mà quý vị gọi là ân nhân đó. 이분들은 당신들의 저기 은인이라고요. 还有几个好像 Còn 还 mấy 没来 người nữa. 그리고 hình như 또 vẫn 몇 chưa 분이 đến. 남아 있어요. 他们去开车带别的同修，带 Họ đi lái xe đón các đồng tu khác. 차 mấy đồng 밀고 tu 저기 mới. 금방 입문했던 사람들 데리고 오는 중이에요. 为了他们这几个 Nhờ họ làm 这几 việc 个 vất 礼 vả 拜辛苦， mấy tuần qua 你们才能够知道 mà quý vị 观 mới 音 có 法门 thể học pháp 이분들이 môn của anh. 열심히 일해서 여러분들이 관음법문을 받게 됐어요. 他们自己出钱出力， Họ tự đóng góp tiền bạc, công sức và thời gian đến đây 자기 돈을 써가면서 过来这边跟着师傅工 làm 作。 việc chung với sư phụ. 스님 따라 일하고 자기 돈 써가면서 시간도 하면서 当然，师傅也有 Dĩ 出 nhiên, 钱出力 sư 了。 phụ 不 cũng 过 góp 他 tiền, 们 góp 来 sức. 这边工作的 Nhưng 话， khi 都是 họ 他 đến 们 đây 自 làm 己 việc, 出的，他们 họ 买 tự 机 trả 票， tiền 来 mọi 这 chi 边 phí. 祝贺都是他们 Tiền 自 vé 己 máy 付。 bay, tiền ăn ở tại đây, họ tự lo chi trả mấy thứ này. 이분들은 자기 돈 써가면서 비행기 표나 자리 주물 자리 먹는 것도 다 자기 돈 써가면서 있어요. 为了要分享给世 Chỉ vì 界， muốn chia 我 sẻ với 们 thế 这个 giới 很 pháp 有 môn đầy phước 福 báo 报的法门，很有利益的法门。 và lợi ích này. 이 이록스러운 관음법문을 여러분들에게 전달하기 위해서 这应该需要那么多 Cần rất nhiều 人力 nhân lực 才能够 mới có thể câu 跳 được 到 vài ngàn 几 thân 条 cá. 鱼这样。 이렇게 많은 사람을 필요하면서 저기 이 고기를 몇 개밖에 못 잡은 것 같네요. 他们这些人有一些是 Trong số họ 政府重要的公 có 务 người 人 là 员， công 有一 chức 些是 quan 亿 trọng của 万 chính 富翁 phủ, 的，你们都看 có 不出 người là 来。 tỷ phú, quý vị không nhận ra đâu. 이분들 중에서는 어떤 사람은 억만장자고 어떤 사람은 공무원이고 여러분들은 모르실 거예요. 他们不是没时间、没 Không 事 phải 情 họ 做， rảnh 而 rỗi 是没 hay 工 không có 作 việc 来这 gì 边玩。 할 일이 mà 없어서 đến đây cho 할 vui 일이 없어서 đâu. 온 게 아니라 일할 게 없어서 하는 게 아니라 여기 와서 노는 것도 아니고 他们自愿工作，为了要 Họ 拥 tự 护师 nguyện 父， đến làm 为 việc 了 hỗ trợ 要 sư 分 phụ 享 để 给 chia 世 sẻ phước 界 báo của chúng 我 ta 们 với 的 thế 福报。 giới. 우리 청해 스님을 위해서 이 특별한 관음법문을 세계를 전달하기 위해서 이렇게 오신 거예요. 我平常不会介绍他们 Bình 的， thường 是 tôi 第 sẽ 一 không 次 giới 对 thiệu 公 họ. 众介绍的。 Đây là lần đầu tôi giới thiệu 원래는 họ 이렇게 trước công chúng. 소개하지는 않는데 이번째는 처음으로 이렇게 소개하게 되네요. 平常骂来不及而已。 어쩔 Bình 때는 thường 이렇게 thì tôi la 아주 rầy còn không hết 모자랄 것 nữa. 같았는데 不过不管师傅对他 Nhưng 们 dù 好， tôi có 还 đối 是 xử tốt với họ 针 hay 对 là 他 chỉnh 们，他 đốn 们 họ, 都是很对师傅很有 họ vẫn rất 很 ủng 有爱 hộ 心。 tôi, rất thương yêu 아무리 tôi. 좋게 대해도 나쁘게 대해도 우리 청해 스님한테는 아주 친절한 마음으로 이렇게 따라댕겨요. 这是世界最好的榜样，一 Đây 个 là 修 tấm gương 行的 tốt nhất 人 cho 最 thế 好的 giới, 榜样。 tấm gương 이게 tốt nhất 세계에서 cho 제일- người tu hành. 제일 좋은 방향이라고 하죠. 完全无我贡献。 Cống hiến hoàn toàn vô 자기 ngã, 자신이 없는 이런 여러분들에게 드리는 그 마음이죠. 哎，所以你们看，我们 vì vậy 世 quý vị 界还 thấy 是 đó, 有圣 trên 人 đời 的。 này vẫn còn 그래서 thánh 이 nhân. 세상에서도 성인이 있다고 그럴 수 있어요. 师傅的徒弟多数都是这 Hầu 样。 hết đệ tử của tôi đều như vậy. 우리 청해 스님의 제자들은 다 대부분 다 이런 분들이에요. 给你们看这个榜样， Tôi 让你 cũng 们 đưa 有 ra 希 những 望。 tấm gương này để quý 이런 vị có hy 방향을 vọng thêm. 보여드리면서 희망을
희망이 있다는 걸 알려드리는 거예요. 让你们知道世界好 Để 人 quý vị 还是 biết 有， rằng trên đời vẫn còn 세계에 những 좋은 người tốt. 사람도 있다는 것을 알려드리는 거예요. 你们修行观音法门的， Qua 我 việc 们 tu 最好 tập 的 pháp môn 品 quán âm, 质 tất cả 都会 phẩm 被 chất 拉 tốt 出 đẹp 来。 nhất sẽ được khai 우리 mở. 수행을 관임법문을 수행했던 그 좋은 점을 다 이렇게 밖으로 내놓을 수 있도록. 这些人都是在韩国 Đây 而 là 已， những 没 người 有 này 别 ở 的 Đại 国家 Hàn 有 thôi. 别的批 Còn 了， nhiều người 我 khác 不 nữa, 能通 ở 通 các 带 nước 来。 khác 每一 nữa. 个国 Tôi 家 không thể 不 đưa 同 tất cả 的 họ đến 团 đây. 体工 Mỗi 作， quốc gia có những nhóm 이분들은 làm 여기 việc khác nhau. 한국에 왔지만 딴 나라에서도 이런 분들 같이 많이 또 있어요. 这我介绍这边都是在韩国工作 Tôi 而 chỉ 已。 giới thiệu những người 이분들은 đang 여기 làm việc ở Đại 한국에서만 Hàn. 일했던 사람들이죠. 过了几天，我们全部都会离 Vài 开。 ngày nữa, tất cả 며칠 chúng 후에 tôi 우리는 đều 여기 sẽ rời đi. 떠나갈 거예요. 他们要回去做他们的工 Họ trở 作， về làm công việc của 돌아가서 họ. 자기 원래 했던 일을 하면서 师傅会继续奔波 Còn tôi tiếp 做 tục 别的 bôn 工作， ba, 或是去弘法别的 làm 国 công việc 家。 khác 우리 hoặc đi hoàng 청했으님은 pháp ở 다른 các quốc 나라에 gia 가서 khác. 또 강연도 하고 아니면 딴 일도 할 거예요. 我平常不会赞叹他 Bình 们， thường 不 tôi 会 sẽ 把他 không 们 khen 亮出来 họ, 什么。 cũng không giới thiệu họ hay gì cả. 평에는 이런 분들을 이렇게 소개하면서 좋다고 얘기를 안 하지만 这次去几个国 Lần 家 này 是第一 tôi 次 đã đi 介 qua 绍， 7 quốc gia 第一 và 次 đây 介 là 绍 lần đầu 韩 tôi 国 giới 国 thiệu 家的 họ. 公务人 Đây 员。 là lần đầu tôi giới thiệu những nhân viên làm việc người Đại Hàn. 7개 나라를 갔다 오면서 제일 첫 번째로 이렇게 이런 분들을 소개하고 있어요. 我们修行真的有好处。 Tu hành thật sự 우리가 rất tốt cho 수행하는데 chúng ta. 정말로 이렇게 이해로 도움이 있어요. Nếu 不然 không thì 哪里 chúng 我 ta 们会 tìm 找 đâu 到 ra 这么 những 好 người 的 tốt như 人？ vậy. 根本没有 Họ không mong 没 đợi 有要得到任何的那个什 bất 么 kỳ phần thưởng nào 奖 cả. 赏。 아니면 이렇게 좋은 사람들도 없고 Mấy người từ Formosa 보험도 đến đây. 없어. 대만 사람 일로 오세요. Anh tài 司 xế 机 đâu 呢？ rồi? 司机有没有进来？ Anh vào chưa? 운전손 叫他进 Rồi 来。 anh vào. 들어오라고. 我们修 Nhờ 修 tu tập 行这 pháp 个法 môn này, 门，我们 Phật 佛 tánh 性 của 一 chúng 定 ta 会 chắc 跑出 chắn 来。 sẽ hiển lộ. 우리가 이 관음법을 수행하면은 우리의 불심은 정말로 이렇게 나타나게 돼요. 这个佛性 Phật 它 tánh 不要 không 名， đòi 不 danh, 要利， không muốn 不 lợi, 要 không cầu báo đáp gì 任何 cả. 的回报。 이 불심은 돈이나 뭐 명예나 아무것도 다 받기 싫어해요. 因为 Tại 师 vì 傅有 tôi 很 có rất 多 nhiều đệ 这 tử 种 như 类的 vậy, 徒弟， cho 所以 nên 我 pháp 们 môn 的 của 法 chúng 门 ta 才 mới truyền bá 传 nhanh 播到各国 đến 这 các 么 quốc 快。 gia khác. 우창의 스님은 이런 제자들이 많으니까 이 세계 나라로 광보될 수 있어요. 当然，我们出家 Chưa 人就 kể 不要 đến những 提 người 了。 xuất gia chúng tôi, họ thậm chí còn tốt hơn nữa. 출가하신 분들은 더 말할 필요가 없이 더 좋지요. 我们出 Những 家 người 人、 xuất 在家 gia 人 và 跟 các 着 đệ 师 tử 傅在 tại 一起， gia theo 我 tôi để 们 cùng 要 nhau 帮 giúp 助 thế 世 giới. 界。 우리 출가하신 제자들하고 출가 안 하신 제자들 이 세계를 도와주면서 같이 노력해야 돼요. Dĩ 师傅 nhiên 当 tôi rất 然 tự hào 对 về 他们 họ, 是很骄傲，不过 nhưng 我 tôi 还是 vẫn 骂 thường 很 hay 多 la 人。 họ. 아무리 제자들이 좋다고 생각하지만 그래도 욕할 때는 욕해요. Tôi 我 không 不 ngại 会 nói 不好 thật 意 điều 思 này. 讲的。 어쨌든 저기 둘이 말 못하게 생각하지도 않고 因 Bởi 为 vì dù là 既然 những 我 người 们 tu 修 hành 行 rất 很 tốt, 好， với lý 还有 tưởng 很 cao 多 cả, 好的精神，不 chúng 过还 ta 不是 vẫn 完 chưa 美。 hoàn mỹ. 아무리 수행을 잘해도 좋은 정신이 있어도 그래도 모질한 거니까 계속 수행을 해야 돼요. Nhưng 不 quý 过 vị 你 có 们 thể 能不 tưởng 能想 tượng 象 có 像 những 这 người 种 như 的 họ 人呢？ cống 好 hiến hết 无 mình 我 một 贡 cách vô 献， ngã, 修行很 tu 好， hành 都 rất 有 tốt 那 và 种 có 师傅 tinh 的 thần 精 phục 神。 vụ như 师 vậy. 傅还会骂， Vậy mà tôi vẫn la 还 họ, 会说不完 vẫn nói 美。 họ chưa hoàn 那你 hảo. 们能不能 Quý vị 想 có 象 thể 外 tưởng 面 tượng 的 người 人？ ngoài sẽ phản ứng như thế nào. 다 놓으면서 Được rồi, 일하는 quý vị 중 ngồi đi, Chưa ngồi xong. xuống Chưa nếu xong. không mọi Bữa nay người không sẽ không có thấy sư tôi. phụ. Có thể Ngồi ngồi bên bên kia bên cũng ngoài được, đi, chị cùng cùng nhau sư. cùng tu. Được rồi, Chị hôm nay nên cho quý kể vị đi cái bên vinh kia dự rồi. đặc biệt này đó. 오늘은 이렇게 영어롭게 여기 앞에 아니야. 앉을 수 있도록 욕 먹게 되면은 Quý vị có thể 나중에 또 ngồi 좀 sát lại một 올라가게 chút, 되는 거 không 아니야? sao đâu. 서로 잘 앉으라고. 아, 움직이지 마세요.有时 Đôi 候 khi 我为了 vì 越 người 南 tị 的 nạn 难 ao 民 lạc 啊， Việt 应 Nam, 该接触 tôi 很 phải tiếp 多 xúc với 外面 nhiều 的 người bên 或是 ngoài 政 hoặc 治 các 人 chính 物。 trị gia. 어쩔 때는 월남 난민 때문에 저기 밖에 있는 저기
밖에 있는 나라 사람들하고 얘기를 해야 돼요. Tôi thấy cách làm việc của họ không giống với đoàn thể của mình. 그분들이 일하는 거하고 우리 제자들이 일하는 거하고 또 다 틀리네요. Hễ động một chút là đòi tiền, động một chút là đòi tiền, việc gì cũng đòi 뭘 tiền. 움직여도 돈 달래고 이래도 돈 달래고 저래도 돈 달래고. Không phải cho công việc của tôi, mà là cho người tị nạn, cho công việc của người khác thôi. 이 일은 제 자신을 위해서가 아니라 이 난민을 위해서였는데 Có khi họ còn đòi tiền trước khi làm, nói kiểu như đưa tiền cho tôi trước, rồi tôi có thể tôi còn phải đưa tiền cho người này người kia. Có lẽ tôi giúp được rồi cuối cùng cũng chẳng có gì xảy ra. Họ toàn hứa kiểu đó thôi. 언제 또 일이 해결될 줄 모른다고 얘기하죠. Cho nên ở trên đời nhiều người không tu hành, 그래서 thật sự 세계인을 không đáng tin 수행 안 cậy. 하는 사람들은 아주 믿기 힘들어요. Là người tu hành, chúng ta phải tốt, phải làm gương 우리 tốt. 수행하는 사람은 좋은 사람이 되고 방향이 돼야 돼요. Đi tu lâu rồi, mọi thứ trở thành tự nhiên, thành điều hiển nhiên, chứ không nghĩ rằng mình phải làm gương tốt. 오래되면은 자연스럽게 자기가 방향이 되는 줄도 모르면서 방향이 되게 돼요. Tôi chắc chắn nghĩ rằng các đồng tu chúng ta không bao giờ nghĩ là họ muốn làm gương tốt hay họ muốn trở thành quan trọng, thành người tu hành đặc biệt, xuất chúng gì, họ làm mọi việc một cách tự nhiên. 자신이 방향이 되겠다고 생각을 안 하고 그냥 자연스럽게 일해가는데. Giống như sư phụ vậy, tôi làm điều gì cũng một cách tự nhiên. 저도 똑같이 이렇게 자연스럽게 해요. Nếu không thì đối với thế giới, tôi không muốn bất cứ điều gì, không cần bất cứ điều gì. 요구할 것도 없고 뭐 할 것도 없어요. Nhiều khi làm những việc này tôi phải chịu rất nhiều oan ức và sỉ nhục, tốn rất nhiều thời gian, tinh thần và sức lực. Không phải chuyện vui gì đâu. 일을 위해서 사람들이 나쁘게 보고 나치게 보고 힘들고 그런 것도 괜찮다고 생각하죠. Ví dụ, quý vị là quan chức chính trị cao cấp, đi đâu cũng có người tiếp đón rất long trọng, có thể vào phòng VIP mà ngồi, hoặc có thể ở trong khách sạn rất lớn. 큰 사람이라면은 자가용도 오고 VIP 자리석도 해주고 큰 호텔에서 잘 수도 있지요. Mỗi khi họp là nhận được hàng chục ngàn Mỹ Kim. 몇만 달러로 쓸 수 있죠. Hôm nay có người nói với tôi như vậy. Còn ăn uống thì toàn là những món ngon nhất, đắt nhất, ăn không hết, ăn nửa bỏ nữa, rồi là ăn món khác. 먹지도 못하고 절반만 먹고 그냥 나머지는 버려버리고. Cuộc họp nào cũng vậy, mà chẳng kết luận được gì. Họp hoài nói tới nói lui cùng một chuyện rất lâu, sau đó đi về nhà, rồi ngày mai ngày kia lại họp nữa. Mỗi cuộc họp tốn ít nhất hàng chục ngàn Mỹ Kim. 써가면서 아무 결론 없이 또 회의를 열고 또 회의를 열고 이렇게 살아가요. Đó là mới chi trả cho một người. Nhiều khi nếu có vài người thì sẽ tốn tới hàng trăm ngàn hoặc vài triệu Mỹ Kim. 많은 사람이면 몇 천만, 몇 백만 달러도 되죠. Còn đoàn thể tu hành như chúng ta làm việc vì lợi ích của thế giới, không mong tưởng thưởng hay hồi đáp điều gì cả. Chúng ta cũng đâu có danh tiếng và vinh dự như vậy. 사람을 위해서 강연을 준비하면서 이렇게 해도 이런 특별한 케이스도 없죠. Như quý vị biết đó, 2 căn phòng nhỏ này phải chứa đến 40 người. 자리에서 한 4시 40명이 살고 있었어요.
Đây không phải là khách sạn hạng nhất, mà là khách sạn không tưởng tượng nổi. 생각조차 못하는 여관이죠. Rồi khi chúng tôi chờ máy bay, có lúc thì đi chuyến bay đầu tiên, có lúc mình cũng phải ngồi chen chúc chung với nhau. Bình thường tôi trốn vào trong nhà vệ sinh để chờ chuyến bay kế tiếp. Chúng tôi không có phòng chờ VIP. 때도 똑같죠. 만약에 비행기 기다리다가 자리가 없다 하면은 변소에 가서도 기다리고 어떻게 VIP 같은 자리를 생각조차도 못하죠. Tại vì nếu ngồi bên ngoài tôi hơi mắc cỡ, ngại người ta nhìn mình cho nên tôi trốn trong nhà vệ sinh. 있으면 사람들이 막 보고 그러니까 변소에 가서 숨어 있는 게 더 좋다고요. Mặc loại y phục này thì ai cũng nhìn. Nếu mặc quần jean người ta sẽ nói ủa, ngài tu hành mà sao lại mặc quần jean? 만약에 이런 옷을 kiểu như vậy. 입고 있으면은 사람들이 다 보고 만약에 청바지를 입은다 하면은 왜 수행하는 사람이 청바지를 입겠냐고 이렇게 얘기하죠. Tôi là người rất sợ nơi công cộng, tôi rất mắc cỡ. 아주 수줍음 많이 타고 공공 장소 같은 데는 싫어해요. Lên đột thuyết giảng cũng là bất đắc dĩ mà 할 수 thôi. 없기 때문에 무대에 가서 강연을 해야 되죠. Vì lợi ích của thế giới, tôi phải nhận chịu mọi thứ. 세계를 위해서 아무것도 다 인내해야 돼요. Phòng của tôi khá hơn phòng của họ một chút. 저기 우리 청해 스님의 집은 저기 출가하신 분들보다 집이 조금 낫지요. Tôi có riêng một phòng, trong phòng có nhà vệ sinh riêng. 자기 혼자 집이 하나 있고 변소가 하나 있고 개인의 변소. Có đắt hơn một chút, 조금 비싸고. nhưng mỗi ngày không biết bao nhiêu chục người ra vào phòng của tôi liên tục. 매일매일 몇십 명이 갔다 왔다 하는지도 몰라요. Từ sáng đến tận nửa đêm. 아침에 와가지고 새벽에 또 가버리고. Giống như phòng khách công cộng vậy đó. 그게 공공 홀같이 돼요. Người này, người kia, ai cũng có thể vào, mọi người đều muốn vào. Không sao. 아무 사람이나 다 들어가고 싶어하고. Cũng vậy thôi, không có gì khác biệt. 그래도 똑같이. Chỉ là vào ban đêm tôi có được cái vinh dự được ngủ một mình trong phòng mình. 영원하게 밤에 되면은 혼자서 잠잘 수 Rồi cũng còn có chỗ để thở được một chút đỉnh. 조금 숨도 쉴 수 있도록. Quý vị đều biết rồi ha. 여러분 다 아시죠? Ngày nào cũng vậy, đi đâu cũng giống nhau. 매일매일 똑같아요. 어디 가나 다 똑같고. Tôi cứ trò chuyện và làm việc không ngừng, tiếp khách không ngừng. 매일매일 사람들하고 얘기 나누고 일하고 또 사람들하고 손님도 받고. Tôi nghĩ rằng nếu kiếp sau quay lại tôi sẽ đổi nghề. 만약에 다음 생에 또 태어난다 그러면은 저기 이 직업을 바꿔야 되겠어요. Tôi sẽ làm quản lý khách sạn. 여관 관리원이 되고 싶어 해요. Kiếp này có kinh nghiệm đầy đủ rồi. 이번에는 경험이 많기 때문에 Chắc chắn tôi sẽ kiếm được tiền. 돈은 많이 벌 거예요. Tôi có sức hút lớn như vậy thì khách nhất định sẽ rất đông. 이렇게 시임력이 많기 때문에 손님이 많이 올 거예요. Tôi chưa mở khách sạn mà đã có nhiều người đến vậy, huống chi. 여관도 안 열었는데 이렇게 손님이 많이 오고 그러니까. Nếu tôi mở khách sạn, nhất định sẽ là khách sạn lớn nhất thế giới. 만약에 여관을 열게 되면은 세계 제일 큰 거로 될 것 같아요. Cho nên có thể thấy rõ rằng những gì chúng ta làm thật sự không phải vì danh lợi. 그래서 이런 일을 하고 보면은 정말로 명예를 위해서 일하는 게 아닌 줄 알죠. Các đồng tu của chúng ta chắc chắn không có tâm danh lợi. 여기에는 이 제자들은 정말로 명예 그 생각조차 안 할 거예요. Danh thì không có. 유명은 없죠. 유명하지는 않지요. Mà bị rầy thì nhiều. 욕 먹기는 많이 욕 먹고. Làm không tốt là bị tôi sửa liền. 만약에 일을 못 하면은 우리 스님이 이렇게 욕하고. Hơn nữa, bình thường tôi cũng không có nêu tên họ, không giới thiệu gì cả. Đây là lần đầu. 첫 번째로 이렇게 밖에 이렇게 세워놓고 소개를 받죠. 그렇지 않으면은 평생 여태까지 소개를 안 해봤어요. Lời lộc thì cũng có, như là vài trái táo, vài cái bánh thuần chay. Cũng có lời lộc nhưng không nhiều. 만약에 좋은 거 있다면은 그 조금 사과 같은 거, 과일 같은 건 조금 받았을 거예요. Nhiều khi chẳng được gì cả. 어쩔 때는 Nếu có quá nhiều đồng tu mới thì dĩ nhiên họ phải chờ phía sau.
만약에 새로운 제자들이 많다 그러면은 뒤에 가서 앉아야 되고. Vậy nên hôm nay tôi nói những 我 điều 今 này 天讲这些事 cũng 情， để quý vị 也 biết rằng 是为了给你们 trên 知 đời 道 vẫn còn những 世 tấm 界 gương 的 tốt, 还有好的榜 những 样 vị thánh 好的 tốt. 圣人。 그래서 오늘 이 얘기를 하는 거는 이 세계에도 이렇게 좋은 사람들도 있고 이렇게 방향될 수 있는 사람들이 이렇게 많이 있다고 그렇게 Không hoàn 不是 toàn là 完 đen 不是 tối. 完全黑暗。 이렇게 세계가 이렇게 너무 깜깜하지는 않아요. Cô ấy dịch 他 được 翻 không? 译好吗？他翻译好吗？ Gia 내가 tam được. 번역한 게 Tam được hả? 좋으냐고. Gia tam được. 내가 통역한 게 알아들 수 Từ 있는 ngữ dùng có 用 đúng 字 không? 好不好？ 쓰고 있는 cách dùng từ. 그 단어는 어떠냐고. 啊， Sao 你为 anh 什 không 么 lên 不 dịch 上去 thử? 翻译一下？你 Anh 说 giỏi tiếng 韩文 Hàn 比 ha, 较 phải 好， không? 是 여기 그래서- 한국어가 더 不 좋으니까 过 왜 我喜 người ta 欢 thích 他， cô 他 ấy 很快，他比较快 Vì。cô ấy dịch rất 我 nhanh. 很无聊。 Cô ấy dịch nhanh hơn nên tôi không 통역을 thấy 더 buồn 빨리 chán. 하니까 저보러 하라고. 不过， 방언. 哎， 그런데 tuy nhiên, 내가 저기 잘못 단어가 조금만 Nhưng mà 我也 tôi 不 cũng 能 không 怪 thể 你 trách 啊， quý 因 vị 为 bởi 他 vì 跟 cô 着 ấy 师 đã 傅 đi 走， theo 他 tôi 跟 từ 到现在。 Argentina tới giờ. 나는 스님하고 아르헨티나 벌써 여태까지 때 따라다녔기 때문에 3 3 年 năm rồi hả? 양년 Dạ hơn 2 năm Dạ, rưỡi. năm tuổi. Hơn 2 năm rưỡi, Dạ. gần 3 năm. 2년 반 거의 3년 돼가요. 比 Cô 较 ấy có tinh thần tu 有 hành 修 hơn. 行的精神呢。 수행하는 그 생각이 있기 때문에. 不然的 Chứ 话， tiếng 他 Hàn 的 của 韩 cô 文 ấy 怎么 thì 能 cũng 好？ không được giỏi lắm 아니면 내 đâu. 한국어는 별로 좋지가 않았거든요. 修 Người 行跟 tu 没 và 修 không 行真的 tu 也 thật 有 sự 差 khác 哦。 nhau. 수행하는 거하고 수행 안 하는 거하고 차이가 많이 있어요. 哎，修行 Tu 久 lâu 和 và 修 tu 行 chưa lâu 不久也差 cũng 很 khác 多。 nhau rất 그리고 nhiều. 수행 조금 하고 수행 오래 하는 거라고 하고도 저기 차이가 많이 나죠. 我们刚 Những 入 người 心的 mới 人 thọ 啊， Pháp 心 trong 里 lòng 啊 đầy 充 hỷ 满 lạc. 法喜，这样。 금방 입문한 사람들은 저기 마음 안에서 그 기쁨이 많이 넘쳐 나오죠. 有些人好 Có 像 người 感觉 cảm 就 thấy 跳 muốn 起 nhảy 来 cẳng 又笑 lên, muốn cười và 어떤 사람들은 저기 춤도 추는 그 마음 생각하고 뛰는 그 마음도 있죠. 感觉 cảm 到很 thấy 静 nhẹ 静这样 tên, 子。 저 cảm 수행하는 thấy nhẹ nhàng, bay bổng. 아주 간편하고 수행하는 그 정진이 더 因 많아지고. 为生生 Tài 世 nghiệp 世业 chướng 障 nhiều 消 đời 除 của， họ đã được 왜 tiêu trừ. 그러냐면 전생에 있던 그 업장들이 없어졌기 때문에. 不 Tuy 过 nhiên 我 chúng 们 ta 要 phải 保 giữ 养 gìn 这个修 cái 刚 phước 一 báo 心的 và 那 tinh 种 thần 福 thư 报 thái 和 mà 那 chúng 种 ta có 精 nhiều lúc 神 mới 的 được tâm 精 ấn. 神。 금방 입문했기 때문에 우리가 그 정신을 보호해야 돼요. 因为不然的 Bởi 话， vì 我们 nếu 如果 không 不 tiếp 继 tục 续 tu 修 hành, 行的话，等一 lâu 下 ngày 社 sẽ 会 bị 也 xã 会 hội 有污染，染 ô 了一 nhiễm trở 点，我 lại, 们感觉到又 rồi 再 lại cảm 疲 thấy mệt 倦。 mỏi như trước. 만약에 수행을 잘 못한다 그러면 이 사회생활에 그 까만 게 우리의 인연 우리한테 영향을 주기 때문에 우리가 잘못하면 그 내려가 더 떨어지게 되니까. 떨어질 수가 있다고. Rồi, cô để nãy dịch thử xem sao. 你给他试看看一下，你休息。 Cô nghĩ một chút đi. sư phụ, Thì sư phụ, có lúc con không hiểu sư phụ nói gì nên cô ấy 所以他是 중국어를 잘 못 알아듣는다고 그러네요. 你是 anh 在 làm 跟 giáo 他 sư 当教 đây 授 phải 啊 không? Dạ nhưng lâu rồi, 好久 大概 chắc khoảng 7, 7, 8 8 左右 năm. 呢 Mới 7, 8 năm thôi, ăn nhầm gì đâu. 7, 8년 중국어를 잘 안 했다 그래요. 그렇기 때문에 여기서 Cái lúc con không hiểu cho nên sao lại không hiểu? 여기서 Cái lúc con không hiểu cho nên 그래서 어쩔 là 때는 못 알아듣겠다고. nói đùa thôi. 농담이라고. 哎，你 Các 们 anh 当 làm 教 giáo 授这 sư 样 mà 的 như 学 vậy, 生 học 笑 trò 死 nghe 了。 được chắc cười 만약에 chết 이렇게 luôn. 교수를 하면은 학생들이 웃을 거라고. 今天又 Hôm 有 nay 另 lại 外 một 一个 giáo 教 sư 授 khác nữa. 오늘도 在舞 Anh 台。 ấy còn đây không? 오늘도 Hay về 교수가 rồi? 있었는데 어디 있냐고. Anh ấy là hỏi tôi đủ thứ câu hỏi vớ vẩn không tưởng tượng nổi. 웃기는 문제들을 물어봤다고. 啊，讲对 Cô 吗？ ấy dịch có đúng không? Anh ngồi kế bên nghe, nếu cái quên chỗ nào anh nhắc giùm là được rồi. Dạ, dạ. Sao lại có kiểu giáo sư kỳ cục như vậy? 이렇게 아주 재미있는 교수도 없을 거예요. 好了。 Điều này chứng minh cho quý vị 证明给你们看啊，读书很多， thấy là học nhiều chưa chắc đã giúp ích được nhiều. 说不 Không 定。 nhất thiết. 이것은 책을 많이 배워도 이것은 증명할 수 있어요. 책을 많이 읽어도 저기 좋은 것은 아니니까.
trí huệ bên trong của mình. Cái trí huệ nguyên thủy đó mới là quan trọng nhất, mới giúp được 제일 mình. 중요한 거는 우리 안에 있는 그 지혜가 도움이 더 Xin 잘 lỗi 돼요. đã làm tổn thương cái ngã của họ. Dạ không sao. 관시야. 우리 둘의 그 에고 때문에 좀 미안하다고. 에고가 상처당하니까 좀 미안하다고. Chúa Giêsu Kitô có nói, đừng nghĩ rằng ta đến để mang lại hòa bình cho anh em. Ta mang theo gươm, gươm, một thanh gươm, ta mang theo gươm. 예수가 그랬는데 저는 이 세상에 와서 사랑을 평화를 갖고 온 게 아니라 칼을 갖고 왔다고. Nghe nói Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát cũng có một thanh gươm. 원수스리 보사님. 이게 문수보살 역시 그분도 역시 칼 한 자루를 가지고 있다고. Đó là loại gươm gì? Để giết chóc. 이것은 무슨 칼이냐고요. 사람을 죽일 거냐고. Không phải. Là để chặt đứt cái bản ngã của chúng ta. Thôi anh đừng, giọng anh khó nghe quá. 에고를 잘리기 위해서 그 통역을 하지 말라고 소리가 Thỉnh thoảng anh lại ồ làm cho giật thót tim. 어쩌다가 오오 한다고. Ban đầu tôi nghĩ giọng cô ấy là khó nghe lắm rồi. Toàn là chi chi ca ca cô cô. 원래는 제 소리가 듣기 싫었는데 끽끽깍깍했는데 Cô ấy biến tiếng Hàn thành nghe như chói tai như vậy. 한국어를 아주 듣기 좋지 않게 했다고. Ai ngờ giọng anh ta còn tệ hơn nữa. 이쪽에는 소리가 더 듣기 싫어요. Tôi cũng vừa dùng thanh gươm. 아까 금방도 저기 칼을 썼어요. Người nào ở ngoài có địa vị, thông minh, tài giỏi thì rất dễ sinh tâm kiêu mạn. 만약에 사회생활하면서 좋은 자리 있고 돈이 많고 그러면은 이 에고가 생기길 아주 쉽게 생겨요. Cho nên sư phụ đôi khi cũng phải dùng cái thanh gươm đó để chặt bớt tâm kiêu mạn của chúng ta. 그래서 우리 스님도 그 에고를 잘리기 위해서 어쩔 때는 이렇게 방법을 쓰지요. 칼을 쓰지요. Quý vị, hai người đó thật sự làm tiếng Hàn mất mặt luôn. 저희 둘은 한국어를 아주 얼굴 없게 한다고. Người ta nói tiếng Hàn nhẹ nhàng, dễ thương. Còn nghe hai người nói tôi chỉ muốn bỏ chạy. 얘기하는데 아주 부드럽고 아주 듣기 좋은데 우리들이 얘기하는 그 한국어는 우리 스님이 아주 도망갈 기분이라고. Có khi mình có địa vị, có học vấn, có nhiều tài năng, mình hay dùng đầu óc nhiều hơn. 만약에 직업이 높고 돈이 많고 공부를 많이 한 사람들은 머리를 많이 쓰지요. Chúng ta thường dùng trí tuệ hơn. 지혜를 쓰는 적이 더 많죠. Và trí tuệ này sẽ cản trở mình. trí tuệ. 이거 지식이 너무 많기 때문에 우리 지혜를 막는 수가 있다 그런 말씀이죠. Cho nên rất khó khăn cho chúng ta bởi vì chúng ta đã dùng nó quá lâu rồi. Mình quen bị kẹt trong đó, rất khó để vượt qua, khó phá vỡ giới hạn của kiến thức đó. 그렇기 때문에 그 무슨 일들 하든 그 지식에 의존을 하려고 하기 때문에 말하면 지혜 그걸 갖다가 말하면 그 돌파해 나가기가 굉장히 어렵다는 것이죠. Thành ra chúng ta phải cẩn thận, 그래서 조심을 해야 돼. phải biết yếu điểm của mình. 자기 자신의 약한 점을 알아야 되죠. Rồi chúng ta mới có thể tiến bộ nhanh 그래야지 hơn. 수행이 더 빨리 돼요. Đạo nào cũng vậy. Không phải dùng kiến thức mà có thể phân tích được. 그 돈은 지식으로서 천천히 칼같이 이렇게 하면은 못 되죠. Đó là sự liễu ngộ bên trong. Là sự liễu ngộ, tự mình hiểu từ bên trong. 깨달은 거죠. Cũng vậy,
Có những người biết rất nhiều cái gọi là giáo lý tôn giáo. 다름과 같이 만약에 종교에 대해서 많은 거를 안다 하면은 Họ dùng kiến thức để hiểu. 이 지식으로 알죠. Đôi khi chính loại hiểu biết đó lại trở thành chướng ngại cho việc tu hành của mình. 수행하는데 장애가 되고. Ví dụ điển hình nhất là Ngài Lục Tổ Huệ Năng. Trong Phật giáo, Ngài Lục Tổ Huệ Năng và Đại sư Thành Tú. 제일 좋은 방향은 저기 육조 회농하고 senso 다 대상. Ngài Huệ Năng xuất thân trong một gia đình nghèo và không được học hành nhiều. 육조 회농은 공부는 많이 안 하고 그리고 가난한 집에서 태어났죠. Đại sư Thành Tú thì học vấn rất uyên bác, thông hiểu nhiều kinh điển Phật giáo và cả kinh điển của những tôn giáo khác. 그리고 신수 부산 대사는 저기 공부도 많이 하고 종교에 대해서도 많이 알죠. Nhưng Ngài Huệ Năng chỉ trong 8 tháng đã khai ngộ rồi. 그런데 육조회는 8달 만에 깨달음을 얻었죠. Còn Thành Tú theo sư phụ 30 năm mà chẳng khai ngộ được bao nhiêu. Khai ngộ thì cũng có nhưng chưa phải đẳng cấp cao. 그리고 신수 대사는 30년을 이렇게 스님을 따라다녔지만 깨달음을 얻어도 그렇게 단계가 높지는 않아요. Theo sư phụ suốt 30 năm mà vẫn còn muốn chùi gương. Chùi gương. 선생을 같이 30년을 따라다녀도 옆에서 창문만 닦게 돼요. Thật là khổ. 아주 힘들어요. Sư phụ của Ngài chắc chắn đã dạy pháp môn tức khắc khai ngộ. 그 선생은 마상에 탈할 수 있는 그 법문을 가르쳐 줬는데 Bởi vì sau này Ngài Huệ Năng cũng truyền pháp tức khắc khai ngộ. Ngài nói tức thời thấy tánh thành Phật, cũng có nghĩa là tức khắc khai ngộ, là pháp môn đốn ngộ. 그 돈우하는 그 법문을 가르쳐 줬을 거라고. Nghĩa là sư phụ của Ngài chắc chắn đã dạy pháp môn đốn ngộ. Đốn ngộ nghĩa là khai ngộ ngay lập tức, tức khắc khai ngộ. 그 선생도 돈우 그 법문을 그 일세했 그 육조 해능의 그 스승께서도 역시 그 즉각 개화할 수 있는 방법으로 육조 해능을 갖다 가르쳤을 것이라는 것이죠. Sau 30 năm tu học với sư phụ, Thằng Tú vẫn còn miệt mài lau gương. 아무리 30년을 배웠어도 옆에서 천천히 창문만 닦고 있어요. Rồi còn trồng cây bồ đề nữa. 보티수, 보티 그. Còn ở đó trồng cây bồ đề. 보리수 나무를 심는다. Dịch hết những gì ta nói nha. Dạ. 보티 그 나무를 씹고. Như vậy mới vui. Chờ tới lúc cây bồ đề đó ra trái thì mọi người xuống địa ngục hết rồi, luân hồi trong vòng sinh tử. 보티 나무가 큰 후에 사람들은 다 지옥에 갈 거라고. Cô. Thật phiền phức. Cho nên đôi khi nếu mình chấp cái gì quá thì sẽ khó tiến bộ. 그래서 우리가 자꾸 무슨 데다가 정신을 많이 쏘면은 그게 우리 도움이 안 되죠. Vì thằng Tú không hiểu rất nhiều kinh điển nên cứ như làm giáo sư đó vậy. 신수는 거기 불교에 대해서 많이 알기 때문에 거기서 교수가 되죠. Anh đó. 예, 신수는 그 당시에 그 불교 경쟁이랄지 이런 걸 많이 보았기 때문에 오늘날로 말한다면은 불교계에 있어서 아마 교수와 같은 그런 역할을 했을 거라는 것이죠. Sao anh dịch dài vậy còn có ý thì dịch ngắn nữa. 나는 통역을 아주 짧게 하고 이쪽에서는 통역을 아주 길게 했다고. Một bên là đốn ngộ, bên kia là tiệm ngộ. 돈 오고 하면은 일세 직각해요라고. Đó là vì làm giáo sư, ông ấy được hơn 1.000 nhà sư kính trọng. Tất cả những đệ tử đó đều kính trọng thằng Tú. Dĩ nhiên được người ta khen ngợi thì cái ngã cũng dễ phình ra. Rắc rối lắm. 좋다고 얘기하니까 그 에고가 더 크게 돼요.
Cho dù có lẽ trong lòng rất khiêm tốn, 아무리 마음이 아주 좋아도 nhưng nếu ngày nào cũng được người ta khen ngợi thì khó mà không bị chướng ngại. 그래도 옆에 있는 사람들이 좋다 좋다 얘기하면은 그 애고가 더 크게 되죠. Bởi vậy tôi hiếm khi khen đệ tử của mình. 그래서 우리 스님은 자기 제자한테는 좋다고 얘기 안 해요. Bình thường đồng tu chúng ta không khuyến khích họ khen ngợi lẫn nhau. 우리 제자들한테도 더 좋은 말 하라고 그러지도 않죠. Thường là sau khi được khen họ sẽ bị la rầy rất nhiều. 만약에 좋은 말을 듣고 나서 금방 또 욕 먹게 돼요. Để rửa mà, 빨리 씻어야 되니까. để rửa tâm trí của họ, 저기 머리를 씻어야 되니까. rửa nghiệp chướng. 업장을 씻어야 되니까. Tôi thường nói với họ, người ta khen mình là thuốc độc đó, rất độc. Còn người ta phỉ báng hay chỉnh mình lại là tốt cho mình. 만약에 좋은 말을 하게 되면은 이것은 우리의 독을 준다 그러죠. 그리고 만약에 나쁜 말을 조금 나트게 보고 그러면은 그거는 좋게 좋은 것이라고. Cho nên nếu quý vị quan sát kỹ hoặc ở chung với họ lâu hơn một chút, quý vị cũng sẽ cảm thấy họ ít ngã chấp hơn. 그래서 자꾸 제자들하고 같이 있고 그러면은 이 제자들은 에고가 작은 것을 볼 수 있어요. Đồng tu chúng ta, đoàn thể chúng ta cũng vậy. 또 똑같이 이렇게 돼요. So với một số đoàn thể khác, đồng tu chúng ta tự nhiên hơn, khiêm tốn hơn. 단체하고 만약에 vậy 비교하자 thôi. 그러면은 이 우리 제자들은 자연스럽고 더 마음씨는 더 착하죠. Bởi vì bất cứ điều gì họ làm cũng đều là việc họ nên làm. Không ai khen ngợi họ, 무슨 일을 không ai 해도 công nhận gì 자연스럽게 cả. 하게 되니까 다른 사람들은 좋은 말 할 필요가 없어요. Trong cả đoàn thể này, cũng chưa chắc có ai biết họ đi cùng tôi, hoặc họ đang làm gì. Không ai cần phải biết cả. 다른 단체들은 스님하고 같이 따라다니고 일하는 것을 알 필요가 없어요. Trong đoàn thể chúng ta phần lớn đều âm thầm làm việc. 서 있는 제자들은 아주 말 없이 천천히 일하죠. Ai có thể làm được cái gì thì làm. 좀 뭐를 하지요. Có lẽ họ cảm thấy vinh hạnh hơn khi được làm việc cùng với tôi. Chỉ vậy thôi chứ không cảm thấy gì đặc biệt. 그 마음으로 일하고 그 뒤에는 다른 거는 없어요. Ý là được vinh hạnh, có cơ hội phụng sự người khác, đi theo tôi hoặc giúp tôi phục vụ người khác. 영원한 마음은 저기 스님을 따라다니면서 다른 사람을 도와주는 그 마음밖에 없지요. Nếu muốn giúp tôi, bản thân quý vị cũng phải thanh tịnh. 만약에 스님을 도와주려면은 자기 자신이 깨끗해야 돼요. Không thì đôi khi không giúp được mà còn thành chướng ngại cho tôi. 스님의 일을 장애하고 도와줄 수 없어요. Cho nên nếu có thể giúp được tôi thì nghĩa là họ cũng không tệ. 그래서 만약에 스님을 도와줄 수 있다 그러면은 이 제자들은 아주 좋은 편이죠. Còn phải chịu đựng tình huống này nữa. 이런 상황을 인내해야 되니까. Có khi ngày nào họ cũng đi ra ngoài làm việc gì đó, dán áp phích, quảng cáo này kia chứ không phải đi chơi gì cả. 밖에 가서 포스터를 붙이고 팜플렛을 나눠주고 뭘 놀지도 않았었죠. Họ không đến khách sạn hạng nhất, chi tiêu hàng chục ngàn Mỹ Kim cho một cuộc họp, hay là đi ăn món khai vị sang trọng. 몇천 달러 그 호텔 허강하지도 않고 거기 가서 회의 열지 않고 저기 배를 열게 되죠. Họ tự nấu ăn, hoặc có lẽ là chỉ tốn vài chục ngàn đồng tiền Formosa cho 40 người ăn. Không tới vài chục ngàn đâu. Không, chỉ vài ngàn thôi. Vài ngàn đồng tiền Formosa cho 40, 50 người. 먹는 거를 하고 한 몇천 대만 달러를 썼을 거예요. So với những người gọi là viên chức chính phủ,
Trên thế giới, đoàn thể chúng ta thật sự khó 만약에 tin được. 세계에 있는 공무원하고 비교하면은 아무도 우리를 믿지 않을 거예요. Do đó, nếu quý vị không tin pháp môn của tôi, tức là pháp môn thành Phật, thì tôi cũng bái phục sự ngu ngơ của quý vị. 만약에 이 좋은 관음법문을 안 민다 하면은 여러분이 아주 병지는 것 나도 인정할 수 있어요. Chỉ có Phật Bồ Tát mới làm được công việc ngu ngốc này thôi. Còn ai mà làm được như vậy? 부처님 아니면은 보사님이 이런 일을 하죠. 아니면은 딴 사람이 어떻게 이런 일을 하겠어요? Nếu không phải là Phật thì ít nhất cũng là Bồ Tát, tiểu Bồ Tát cũng được. 아무리 부처님이 안 되더라도 보사님은 되겠죠. Một pháp môn có tốt hay không, nhìn kết quả của nó là biết. 그 결과를 보면은 알죠. Một đoàn thể, một vị thầy có tốt hay không, nhìn vào hành vi của họ là biết. 단체가 좋은 단체와 스님이 좋은지 안 좋은지 그 행동을 보면은 알죠. Nếu có vị Phật nào tốt như nhóm mình, tôi cũng sẽ tôn thờ Ngài. 만약에 부처님이 이렇게 좋다면은 저도 같이 공양하겠습니다. Cô ấy dịch đúng không? Anh chỉ ngồi đó im lặng nghe thôi hả? Dạ, cô ấy dịch đúng ạ. Đúng, được rồi. Cho nên đó chính là Phật. Phật tánh, cái vô ngã của chúng ta hiển lộ để cống hiến. 자신이 없는 자기의 나가 없는 그 부처님이죠. Đoàn thể chúng ta cũng không phải là được thế giới công nhận rộng rãi. 세계에서 알려진 단체가 아니에요. Ví dụ hội hồng thập tự hay các tổ chức lớn khác, đi đâu họ cũng được mọi người nói hội hồng thập tự chúng ta biết rồi, chính phủ nào cũng chào đón. 적십자가 왔구나. 이게 세계에서 다 알려주고 다 다른 나라에서 다 알고 있는데. Đoàn thể của mình thì chẳng ai công nhận. 다른 사람들이 몰라요. Đến danh tiếng cũng không có. 명의도 없게 되죠. Nhiều lúc đi cứu trợ nước khác còn bị người ta giam lại. 도우기 위해서 갔는데 거기 감옥 소리에 또 가게 되죠. Và tiền cứu trợ của mình còn bị lấy đi. 도와줄 그 돈을 딴 사람이 갖게 되죠. Cho nên thật sự có một đoàn thể như vậy, tôi cũng nghĩ thật khó tin. 그래서 이런 단체가 있어도 스님도 믿지 못하겠더라. Cho nên nếu quý vị vẫn không tin là chúng ta có thể thành Phật, thì tôi cũng hết cách. Tôi cũng rất bái phục thái độ ngu ngơ của quý vị. 우리가 자기 자신이 부처님이 될 수 있다는 것을 못 믿겠다면은 정말로 바보 같은 사람인 줄 알겠다고. Nếu một người không được danh lợi mà còn tự bỏ tiền riêng, thời gian và tinh thần của mình không được ai công nhận, mà vẫn âm thầm làm việc, nếu họ không có phẩm chất Phật thì còn có phẩm chất gì nữa? 명예도 필요 없고 자기 돈을 써가면서 힘들게 일하면서 일하고 있는데 이게 불심이 아니면은 이게 뭐예요? Bây giờ quý vị biết Phật ở đâu rồi chưa? 부처님이 어디 있는지 알겠습니까? Đúng vậy, những người đó đều là Phật, ngoại trừ tôi, mọi người đều là Phật. 스님만 빼고 다 부처님이에요. Bởi vì lần này khi tôi ra ngoài, vẫn còn có người nhận ra tôi, cho dù tôi có trốn trong nhà vệ sinh cũng có người chạy vào nhìn. 다 알아보고 아무리 변소에 가서 숨어 있어도 다 사람들이 알지요. Nhưng nếu họ trốn trong nhà vệ sinh thì chẳng ai muốn nhìn. 분들은 만약에 변소에 숨어 있다 그러면은 딴 사람들은 모를 거예요. Họ đứng ngay trước cửa cũng chẳng ai muốn nhìn. 모를 거예요 누군지. Vậy họ chính là Phật rồi. 저기 부처님들이에요. Cho nên quý vị tham gia đoàn thể này là đúng rồi. 오시면은 틀림이 없어요.
我不用怀疑什么了。 không cần nghi ngờ gì 더 많이 nữa. 생각할 필요도 없고. 我们团体既然有那么多佛， Vì đoàn thể chúng ta có nhiều Phật như vậy thì chắc chắn đây là pháp 好 môn 的 tốt. 团体。 그래서 đoàn 이렇게 thể 많은 tốt. 부처님이 있으니까 정말로 좋은 단체고 좋은 방법이라고. 了解了吗 알아듣겠습니까? Hiểu chưa? ？Yes or no？ Hiểu hay không? 了解。 Dạ hiểu. Hiểu. 他们在台湾也是 Ở 很多 Formosa 别的那种幕 họ 后 cũng 的 âm 工作。 thầm làm rất nhiều việc khác 대만에서도 nhau. 다른 또 얘기할 수 없는 일들도 많이 Chúng tôi có 했죠. rất 我 nhiều 们 người 这 như 种 vậy. 很多啦，这种 Rất 很 nhiều 多。 người thế này. 이런 분들도 많이 있어요. 不是 Không 这 phải 些， mấy 这 người 些 này, 是 đây 最 là 糟 những 糕 người 的。 tệ 여기 nhất. 여기 있는 분들은 제일 나쁜 거고. 对呀 Đúng vậy. 在泰国 Ở Thái Lan ta 还骂 còn 他 rầy 的， la ta một trận. 한국에서는 또 욕했고. 哎呀，然后 Rồi lúc 在 ở 日 Nhật 本还 tôi 骂 cũng 那 la 些 những 的， người đó 哎 một 呀， trận. 哎呀，很 Còn 多了。 nhiều, rất nhiều nữa. 일본에서는 저쪽에 있는 분들은 욕 먹고. 搞不 Nếu 好 làm 没 hỏng 什 việc 么骂了。 thì bị ta la là đúng rồi. 스님이 또 욕하고. 对，啊，有 Có 一两 một 个 hai 从 người 泰 từ 国， Thái Lan 这 đến 个 đây. 从泰国还跑 Người 过 này 来 từ 是 Thái 不 Lan 是？ đến 哎 phải không? 한국에서 왔다고. 有一些 Có 是 người đến 到 quốc 某 gia 些 nào 国 đó 家，然后停 rồi 留， ở 有 lại 些 đó. 还有 Có 跟 người 着。 vẫn muốn theo tôi tiếp. 어떤 분들은 딴 나라에 갔다가 거기서 대만으로 돌아가고 어떤 분들은 여기까지 따라오고. 我刚刚讲什么？ Tôi vừa nói gì nhỉ? Anh ấy đi Thái Lan rồi đến đây. 啊， Nhóm 这 này 是 là 简 tệ 直 nhất. 最糟糕。 Nhóm này là tệ nhất. Đúng vậy. 제자들은 제일 나쁜 것들이고. 不能做什么大事，在 Không làm được việc gì trọng đại nên mới đến đây giáng áp phích. 다른 좋은 일은 못 하니까 여기 와서 포스터나 붙이고 댕기고. 在道场人家不要的了。 Ở đạo tràng người ta đâu có cần họ. 받아들이지도 않는 분들이고. 所以来这边逛街的。 Thành ra họ mới đến đây đi dạo phố và giáng áp phích. 포스터나 붙이고. 这些工作也不怎么了不起。 Công việc này chẳng có gì đặc 有钱买机 biệt. 票就行了。 Chỉ cần có tiền mua vé máy bay là được. 것도 아니고 돈만 있으면 비행기표만 사면 되니까. 来这边住也是很便宜，吃也很 Qua 便宜 đây ở cũng rất rẻ, thức ăn thường chay cũng rẻ, giá cả phải chăng? 아주 간편하고 먹는 것도 아주 싸고 그러니까. 贴海报， Giáng 不 áp 一 phích 定贴 thôi. 海华。 Không cần tài năng gì cả. 특별한 게 필요 없어요. 有时候又贴不好， Đôi khi giáng áp phích còn không dính, 잘못 붙이면은 또 rơi xuống 떨어지고. đất. 不该贴的地方乱贴给警 Hoặc 察 là 抓。 dán ở những nơi không được dán. Và cuối cùng bị cảnh 붙이지 sát bắt. 못할 때 붙이면은 경찰이 와서 잡아가기도 하고. 语言不懂啊，外国人不懂。 Là người nước ngoài họ không hiểu ngôn ngữ nên dán lung tung. 못하니까 자기 아무데나 막 붙이고. 很糟糕。 Thật tệ. 아주 문제상 哎呀， 많은. 所以也没什 Đúng 么 vậy. 功劳了。 그래서 Cho nên họ cũng chẳng có công lao gì cả. 별로 Tiếng Hàn nói công lao thế nào? 去哪里害我担心死啊！ Đi đến đâu họ cũng làm tôi lo muốn chết. 每天要问多少人。 Ngày nào tôi cũng phải hỏi còn bao nhiêu người chưa bị bắt. 몇 사람이나 그. 在日本乱贴海报被人 Ở 家 Nhật giáng áp phích lung tung là bị bắt. 포토를 막 붙이다가 경찰들에 잡혀갔어요. 开车人 Đường 家 một 单 chiều 行 mà 道 anh ta lại lái xe như thế này. 차를 밀고 가는데 원래는 하나만 가는데 거기 반대 방향으로 와서 경찰이 잡아가고. 还有人家 Và 说 khi 不 có 能 bản 停 ghi 在这 cấm 边 đậu 他 xe 说 thì anh ấy 不能 đọc 开 thành 在这 cấm 边 lái xe ở đây. 저기 써놓기는 거기서 차를 못 세운다 그랬는데 거기 차를 거기 밀려가고. Ở châu Á có khi bản hiệu nửa tiếng Trung nửa tiếng Nhật dán sát nhau. Anh ấy chỉ đọc được một nửa. 중국어가 반 정도 있기 때문에 보기에는 저기 알아들 것 같지만은 반밖에 모르니까. Nhất là ở Nhật, nửa bản là chữ Hoa. Và anh ấy chỉ hiểu phần chữ Hoa. Rồi anh ấy lái xe lung tung, đậu xe lung tung, giáng phích lung tung. 중국어기 때문에 절반만 알아보고 그냥 막 하게 되니까. Vì vậy những người ra nước ngoài là những người tệ nhất. Vậy mà còn nói họ có thể thành Phật. Quý vị có tưởng tượng nổi không? 이렇게 나오게 되면은 제일 나쁜 것들만 나왔는데 이래도 저기 부처님이라 하니. Cho nên tôi rất ít khi và cũng không dám đưa họ ra giới thiệu. 그래서 자꾸 이렇게 데려다
따라오는 것도 싫어해요. Thôi, mình nói nhiều quá rồi. 너무 많이 얘기했네. Quý vị có câu hỏi nào không? 무슨 질문할 거 있어요? Hôm nay sao đầu? Hôm nay có nói hôm nay 다소 찐 tâm ấn. Những người mới tâm ấn có câu hỏi từ cái đồng tu mới. Nếu liên quan đến tâm ấn thì hỏi. 저기 입문에 대해서 문제 있으면 물어보세요. Ai muốn hỏi thì giơ tay 물어볼 lên. 사람 있으면 손 들어주세요. Hôm qua con không thấy ánh sáng thiên đàng nội tại. Xin cho con biết tại sao. 昨天没有看到光，那是为什么？ Tại ngủ. 자기 때문에. Những người khác đều thấy, tại sao anh không thấy? 딴 사람들은 다 봤는데 왜 못 봤냐고. 주무시고 있기 때문에. Lát nữa tôi sẽ lo cho. 조금 이따가 해결할 거라고. Không thấy ánh sáng, vậy mắt anh dùng để làm gì? 눈이 안 보이는데 거기서 둬서 뭐 하냐고. Nếu có não bộ mà không dùng đến thì chặt 만약에 bỏ cho 머리가 rồi. 소용이 없으면은 그냥 잘라버리는 게 낫다. Họ tự thay phiên với nhau nha. Ai nói xong rồi thì người khác giơ tay lên. Cái lần lượt thay phiên, đừng để tôi phải hỏi hoài. Thưa những người đến đây, hôm qua đã được Ngài Thanh Hải Vô Thượng Sư truyền tâm ấn, nhưng bên ngoài còn rất nhiều người muốn thọ tâm ấn. Có cách nào không ạ? 这边做的都是印心过的徒弟，不过外面很多人还是很想印心，那怎么办？ Phải làm sao hả? Đó là chuyện của họ. 그거는 저기 밖에 있는 그분들의 문제고요. Chúng ta đã tốn biết bao nhiêu tiền, biết bao nhiêu nhân lực, bao nhiêu thời gian đến tận cửa mời họ. Mà họ không đến, thì đó là chuyện của họ. 만약에 이렇게 돈을 써가면서 시간도 써가면서 이렇게 힘들게 문을 치면서 이렇게 있었는데 Chúng ta cũng đã đăng trên báo chí. 신문도 놓고 그랬는데 만약에 안 오면은 그분들의 문제라고. Đã phát rất nhiều sách biếu. Chắc là đã phát mấy chục ngàn quyển sách biếu phải không? Dạ, 80 ngàn quyển sách biếu. Ngoài ra, còn phát mấy chục ngàn tờ rơi hả? Dạ, 50 ngàn tờ rơi. Rồi còn truyền hình nữa. Dạ, 6.000 cái phích, 6.000 cái phích. Áo phích lớn nhỏ, áo phích lớn nhỏ đều có, còn quảng cáo trên TV nữa. Báo, 9 tờ báo. Báo, 9 tờ báo, biểu ngữ. 플랜카드 22개. Người ta không thể nói rằng họ không biết tôi. Được rồi, nếu quý vị có lòng thương, thì cứ từ từ nói cho họ hiểu. Cho nên Đức Phật mới nói chúng sinh khó độ. 그래서 부처님도 얘기했죠. 중생은 저기 살리기 어렵다고, 제도하기 어렵다고. Cũng may đệ tử của tôi rất nhiệt tình. Với lại tôi có tiền, nếu không thì ngay cả quý vị cũng không đến được. 그리고 여기 있는 제자들도 마음이 있었기 때문에, 그리고 스님도 돈이 있었기 때문에 여러분들은 여기에 앉을 수 있어요. Quý vị phải tu hành thật tốt, nếu không chúng tôi sẽ tính tiền từng người một. 여기 앉아 계신 Tính sổ với quý vị. 수행을 많이 잘해야 돼요. 아니면은 우리가 썼던 그 돈을 계산해서 여러분들한테 받게 했어요. Chi phí, tiền công và tiền lãi, tất cả đều phải tính. Mỗi người bao nhiêu tiền phải tính rõ ràng. 소속비에다가 이자까지 합쳐서 한 사람당 얼마인지 그걸 계산하겠어요. Nếu tu hành tốt, tôi sẽ tha cho cái nợ đó. 만약에 수행을 잘한다면은 이건 그냥 계산은 안 할 거로. Mỗi người đều rất đắt tiền đó. 한 사람당에 아주 비싼 돈이 같지요. Cứu quý vị mà còn phải bỏ tiền túi, thế giới này thật đảo lộn. 사람을 살리기 위해서 자기 돈을 써가면서
chúng mấy Xưa nay chưa từng có vị minh sư nào như 이 vậy. 세계는 아주 뒤집어진 세계예요. 이렇게 좋은 명사가 없어요. Ngay cả Phật Thích Ca Mâu Ni cũng không làm như vậy. 스카모니 부처님도 이렇게 안 했어요. Ngài là vị Phật vĩ đại nhất của quý vị, 여러분들은 제일 큰 부처님들이에요. vị Phật nổi tiếng nhất, được tôn kính nhất trên thế 세계에 giới. 제일 유명하고 제일 존경하는 부처님들. Muốn thỉnh Ngài đến, người ta còn phải trải vàng dưới đất trước khi Ngài đến. 그리고 또 황금으로 길을 만들어서 여기로 오시라고 초청을 했는 거예요. Quý vị phải tu hành thật tốt, 잘 수행을 하세요. không thì không có cách nào cứu quý vị được. 아니면은 살릴 방법이 없어요. 혼자들 먼저 물어보세요. 미크로폰을 혼자들. Dạ, con hiểu rằng đây là lần đầu Ngài Thanh Hải Vô Thường Sư đến thăm Busan, Đài Hàn. Có đúng vậy không? 他说师父是第一次到韩国来。 Đúng vậy, nhưng trước đây tôi đã quá cảnh vài lần. 여기 한국에는 몇 번씩 걸쳤는데 처음으로 여기 오게 되죠. Tôi chỉ nhìn ra ngoài từ sân bay. 저기 비행기장에서만 밖으로 봤죠. Tôi mua nhân sâm, kim chi rồi rời đi. 인삼 사고 김치 사고 그냥 그대로 가버렸죠. Cảm ơn sư phụ đã đến thăm. Có rất nhiều thành phố lớn, trong đó có Seoul. Điều gì đã thúc đẩy sư phụ lần đầu đến thăm Busan? Cảm ơn sư phụ rất nhiều. 虽然韩国有很多大的城市啊，那为什么选择釜山？ Là vì người đàn ông này đây, anh ấy chán dạy học ở đây. 여기 임지원 씨가 여기 전주에 계시거든요. 그래서 여기 홀을 여기 부산에다 찾아놨기 때문에. Anh ấy mời tôi đến, anh ấy ở đây. Anh ấy mời tôi nên tôi đến đây, không ai mời tôi ở những nơi khác. 홀을 여기서 했기 때문에 여기 부산으로 스님을 초청했기 때문에 여기 오게 됐어요. Cho nên nếu một người tu hành có thể cứu được nhiều người, 그래서 한 không 사람이 lộ 수행하면 vốn 이렇게 đâu. 많은 사람을 살릴 수 있기 때문에 Có ích lắm, rất có ích. 필요가 이용할 수 있겠네요. Quý vị nhìn tấm gương của anh ấy, mỗi người phải độ ít nhất 200 người. 그래서 여기 임지환 씨의 방향을 보고 한 사람당에 한 200명을 살려야 돼요. Nếu không, quý vị phải trả tiền lại cho tôi. 아니면은 돈을 또 도로 받겠습니다. Cả tiền lãi cũng phải tính nữa. 쳐서. Thay mặt các Phật tử Busan, con xin nói với Ngài Thanh Hải Vô Thường Sư rằng con thật sự biết ơn bài giảng tuyệt vời của Ngài. Lần sau khi đến thăm Busan, xin Ngài học một chút tiếng Hàn trước khi đến ạ. 替这些釜山的人说一声谢谢，然后下一次再来的时候讲就是练习一点韩文，会讲一点韩文。 Quý vị thật sự đòi hỏi quá đáng. 너무 많이 Đòi hỏi quá đáng rồi. 요구예요. Một mình tôi phải lo cho người tị nạn và người nghèo trên khắp thế giới. Tôi phải tự kiếm tiền rồi còn phải đi hoằng pháp. Tìm đâu ra vị minh sư như vậy? Ở đâu? 세계에서 저기 난민은 Rồi còn phải học tiếng Hàn nữa. 도와주고 강연을 혼자 하고 세계에 있는 제자들을 도와주고 그랬는데 또 한국어를 배워야 된다니. Đúng vậy. Còn phải chạy sang nước quý vị để dạy quý vị, rồi phải tự mình kiếm tiền. Tự mình phải kiếm tiền, một mình tôi phải lo biết bao nhiêu việc, rồi còn phải học ngôn ngữ của quý vị nữa. 써가면서 많이 일하면서 여기 한국에 또 와서 자기 돈을 써가면서 또 한국어 이 법문을 가르치면서 또 자기 한국어를 또 배워야 한다니. Từ xưa đến nay có vị minh sư nào như vậy không? 이런 스님이 있었나요? Tôi đã nói 6-7 thứ tiếng rồi, vậy mà quý vị vẫn chưa hài lòng. 스님은 6개월을 하는데 그래도 만족하지 않아요? Còn quý vị, một ngài ngữ cũng không nói nổi, vậy mà lại yêu cầu tôi học nhiều thứ tiếng. Sao mà như vậy được? 하나의 외국어는 못하면서 왜 나를 이렇게 많이 요구해요? Tôi là còn bận rộn hơn quý vị nhiều. 그리고 스님은 여러분들보다 더 바쁜데. Những vị minh sư bình thường, cho dù có khả năng truyền pháp, thì cũng không có thời gian để kiếm tiền. Kiếm tiền mà, ví dụ như có một họa sĩ Van Gogh, ông chỉ bận vẽ tranh thôi, còn chuyện gì khác thì không làm được. 만약에 딴 스님이라면은
만약에 법문을 가르친다 그러면은 자기가 돈 혼자 벌 필요도 없고 만약에 예술가라면은 자기 혼자가 돈 벌어야 되는데 Bởi vậy cho nên hầu hết các nhà sư phải ra ngoài khất thực hoặc có đệ tử hộ trì thì mới có thể đi hoằng pháp. 그래서 저기 만약에 출가하신 스님들이 만약에 강연을 한다 그러면은 저기 제자들이 많아야지만 돈을 주고 쓸 수 있다는데. Còn tôi, một người nhỏ xíu mà cái gì cái gì cũng bắt sư phụ làm. Tôi muốn nghỉ hưu rồi đó. 왜 이렇게 요구가 이렇게 많아요? 아니면은 일을 그만두겠어요? Quý vị bảo anh ấy học tiếng Ấn Lạc Việt Nam đi. 아까 물어보신 그분 월남어 배우세요. 他要学中文啊。 Anh ấy muốn học tiếng Tàu. Cũng được, cũng được. Học tiếng Tàu hay tiếng Anh đều được. Anh ấy biết tiếng nhà Hàn rồi. Học tiếng Tàu sẽ rất nhanh thôi. Tôi nghĩ cũng có thể học tiếng Hàn, nhưng sợ không có thời gian. 스님도 한국어 배우기 쉽기는 하지만 시간이 없어서. Tôi đến đây chỉ vài ngày, tôi không biết ai cả. Vậy mà ngày nào phòng tôi cũng chật kín người từ sáng đến nửa đêm. Bây giờ còn hỏi đây nữa, lát nữa lại có thêm khách đến làm sao có thời gian học tiếng Hàn. Quý vị nghĩ sao? 사람도 모르고 그러는데 저기 자꾸 손님이 오고 시간도 없고 지금 이 끝난 후에 또 저기 호텔에 가게 되면 또 손님들이 오게 되니 시간이 어디 있어요? Khả năng của một người là có hạn. Quý vị không nghĩ ra sao? 유한한데 Thời gian cũng có hạn. Một ngày chỉ có 24 tiếng thôi. 24시간밖에 없어요. Quá nhiều việc phải làm. Nếu tôi không gặp quý vị sẽ nói tôi rất kiêu ngạo, không thân thiện, không muốn nói chuyện với người khác. Giờ tôi gặp quý vị thì gặp hoài không hết. Ai cũng muốn vào được đích thân gặp tôi. 안 만난다 그러면은 저기 스님이 애고가 많고 저기 사랑도 없고 막 이렇게 얘기할 텐데 만약에 만난다 그러면 끊지 않게 자꾸 오고 또 오고. Tôi còn rất nhiều việc phải làm. Quý vị không biết. Rồi nghĩ rằng mỗi ngày tôi chỉ ngồi đó như tượng Phật Thích Ca Mâu Ni, tượng gỗ của vị, ngày nào cũng ngồi đó cho người ta lễ bái. 어떻게 많은 일을 하는지 여러분들은 몰라요. 저기 하늘에 있는 그 스카머니 부처님 아니면 절에 있는 그 나무로 만든 그 스카머니 부처님 같이 앉아서 면상만 하는 줄 알아요? Chỉ có tượng Phật bằng gỗ mới rảnh rỗi thôi. Ai có thời gian rảnh nữa. 딴 사람은 시간 없어요. Tượng thì không bận, mà còn khiến người ta bận nữa. 자기가 시간 있지만은 딴 사람한테 더 바쁘게 만들어요. Tượng ngồi đó chẳng làm gì cả, rồi mỗi ngày người ta phải lau chùi tượng và bàn thờ, thay nước, thay hoa, thay trái cây, vân vân, và tụng kinh cốc keng cho tượng nghe nữa chứ. 딴 사람은 또 거기 땅도 쓸고 과일도 바꾸고 꽃도 바꾸고 이런 많이 일을 해야 되니. Chờ một chút. Xong chưa? Sáng nay có mấy nhà sư Đại Hàn đến thăm tôi. 한국에 출가하신 분들이 스님을 보러 왔어요. Có 3-4 vị gì đó. 세 분 왔어요. Họ ngồi một lúc rồi hỏi rất nhiều câu. Họ nói rằng họ ở rất xa, chút nữa phải trở về, rồi có thể phải quay lại lần nữa. Ông ấy sống rất xa mà phải đi tới đi lui vậy đó. Tôi bảo ông ấy đừng về nữa, cứ ở lại đây luôn đi, khỏi phải đi về. Ông nói người trong chùa của chúng con đều đi hết rồi. 절에서 있기 때문에 만약에 여기 안 가게 되면은 절이 비었기 때문에 chùa trống trơn, Phật sẽ đói bụng. 그 절이 아무도 없기 때문에 그 부처님은 배가 고플 거라고.
我说寺庙它不会跑掉啊， Tôi nói chùa đâu có 저는 chạy đi đâu. 도망가지 않을 거라고. 然后佛既然他肚子那 Mà 么 Phật 饿，他 gỗ 也 nếu 跑 đói 不 bụng 掉。 thì cũng không chạy đi đâu được. 부처님은 배가 고프기 때문에 도망갈 힘도 없더라고. Ngày mai trở về cúng thêm cho Ngài 2 chén cơm thì mọi chuyện sẽ ổn thôi. 밥을 2배로 주면은 될 거라고. Quý vị thấy đó, 哎，你们看啊，木头 tượng Phật bằng gỗ chẳng làm gì cả, nhưng làm người ta bận rộn và ràng buộc người ta chặt như vậy. 부처님은 자기는 바쁘진 않지만 딴 사람한테는 아주 바쁘게 해요. Chỉ vắng mặt một ngày thôi đã lo Phật đói rồi. 나가 있었는데 또 그 부처님이 배가 고플까봐 또 두려워하고. Quý vị quen thờ Phật gỗ nên tưởng tôi cũng giống vậy. 그래서 여러분들은 그 나무로 된 부처님을 공경하면서 저도 똑같은 줄 알아요. Nhưng tôi rất bận. 그렇지만은 우리 청혜 스님은 아주 Nếu anh muốn tôi học tiếng Đại Hàn, tiếng Nhật, rồi cả tiếng Thái nữa, thì học hoài không bao giờ hết. 만약에 한국어를 배워야 된다면 일본어도 배워야 되고 태국어도 배워야 되고 시간이 어떻게 그렇게 많겠어요. Tuy nhiên nếu quý vị thiền tốt bên trong, sẽ thấy tôi hiện ra bên trong. Tôi sẽ nói với quý vị bằng tiếng Hàn bên trong, không vấn đề gì. 수행을 잘하고 그러면은 안에 있는 그 스님한테 한국어로 얘기해요. 그러면 한국어로 대답을 할 테니까. Thân thể này vẫn chưa được huấn luyện để nói nhiều thứ tiếng. Nhưng bên trong, sư phụ nói được tất cả các ngôn ngữ. 이 육체로 된 스님은 아주 훈련을 못했지만은 안에 있는 그 스님은 훈련이 잘 돼서 세 개의 나라를 다 할 줄 알죠. Tôi có nhiều hóa thân, làm nhiều công việc khác nhau. 여러 가지의 몸이 있기 때문에 일을 여러 가지로 할 수 있어요. Thân thể vật chất thì có giới hạn, còn linh thể thì vô hạn. 육체는 많이 할 수 없지만은 그 안에 있는 그 많은 영혼으로 된 그 몸은 많이 할 수 있어요. Supreme Master Ching Hai, vegan, is a world-renowned spiritual teacher, humanitarian, and artist. To learn more about her compassionate life and teachings, please visit suprememastertv.com/master.